Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 117, sau khi La Phong gặp phải nguy hiểm, Thiết Nam Hà đã hy sinh tính mạng để cứu anh ấy. Sau đó, mọi người rất nhanh đã rời đi. Cũng trong lúc đó, ở tại một nơi khác, đám người của Bách Hổ Lâu và Hắc Long Sơn rất nhanh đã đuổi theo người của Bắc Long Thành và chặn lại. Nhất thời, giữa hai thế lực này đã ngay lập tức xảy ra một cuộc chiến đẫm máu. Giữa không trung, một màn chiến tranh nổ ra. Lúc này, khắp nơi đều bị bao trùm bởi khói lửa, cuộc chiến là cực kỳ khốc liệt. Có thể nói, đội quân Bắc Long Thành đã thương vong vô số. Cuối cùng, tất cả bỏ mạng, chỉ còn duy nhất một người còn sống, đó là Gaia. Ngay lập tức, đám người kia liền ép cô giao ra mật mã. Lúc này, Gaia khóc nức nở, trên mặt chẳng chịt những vết thương. Cuối cùng, cô gọi cho La Phong, thanh âm hốt hoảng nói: La Phong, cứu tôi! Nghe vậy, ở trên phi thuyền, La Phong hốt hoảng. Ngay lập tức, anh ấy liền xác định vị trí của Gaia và đi tới. Đúng vào khoảnh khắc cô bị đám người hai thế lực lớn vây lại, thì từ dưới mặt đất, La Phong cùng Hồng và Lôi Thần bất ngờ chui ra. Sau đó, anh ấy liền mang Gaia lên phi thuyền, sau đó một mạch chạy trốn. Chứng kiến La Phong xuất hiện, đám người hai thế lực kia vô cùng căm phẫn. Ngay lập tức, tên cầm đầu ra lệnh cho đám thuộc hạ lục soát xung quanh, quyết phải tìm ra cho được người của Bắc Long Thành. Khi xác định được vị trí, bọn họ liền đuổi theo La Phong không ngừng nghỉ. Tình hình có thể nói là cực kỳ nguy hiểm cho La Phong và đồng đội. Vừa đi, cái tên cầm đầu đám người Hoàng thất Hắc Long Sơn vừa báo tin về cho cửu hoàng nữ biết tin, La Phong đã mang người rời đi. Nghe vậy, nữ tử kia vô cùng tức giận. Ngay lập tức, cô ta liền sai toàn bộ người của mình truy sát La Phong, quyết phải đoạt được mật mã. Còn La Phong, ở trên phi thuyền, rất nhanh, anh ấy đã hỏi Gaia về sự tình vừa diễn ra. Nghe vậy, nữ nhân kia cũng nói tất cả cho anh ấy biết. Thế nhưng, tình hình lúc này là rất nguy cấp. Theo suy nghĩ của La Phong, hiện tại chỉ có một cách để thoát khỏi đám người kia, đó chính là thực lực. Bởi vậy, để mọi người ở trên phi thuyền tìm một nơi an toàn, La Phong rất nhanh đã khoanh chân ngồi xuống. Ở bên cạnh, Hồng cùng Ngao Cốt cũng ngay lập tức tiến hành thủ hộ. Ở chính giữa, La Phong cũng liền lấy trái sinh mạng ra. Sau đó, anh ấy liền cho Ma Vân Đằng ăn nó. Còn mình, anh ấy cũng liền bước vào trạng thái nhập định. Rất nhanh, sau khi trái sinh mạng xuất hiện, Ma Vân Đằng lập tức cuốn lấy, sau đó nó liền phủ kín và bắt đầu hấp thu rồi tiến hóa. Cứ thế thời gian trôi qua, La Phong vẫn ngồi im tại chỗ, còn Hồng cùng Ngao Cốt, hai người trong trạng thái cảnh giác vẫn thủ hộ hai bên. Không lâu sau, Ma Vân Đằng rốt cuộc cũng có sự thay đổi, màu sắc của nó cũng ngày một khác, sự dẻo dai và mạnh mẽ ngày càng tăng lên. Thế nhưng sau một hồi, rốt cuộc, đám người kia cũng xác định được vị trí của La Phong. Bởi vậy, bọn chúng rất nhanh đã liền báo tin cho nhau biết. Không chút chậm trễ, toàn bộ lực lượng hàng ngàn tên đã lao về vị trí của La Phong và tổng tấn công anh ấy cùng đồng đội. Có thể nói, lực lượng lần này là cực kỳ đông đảo và hung hãn, tốc độ của bọn chúng cực nhanh, thoáng chốc cũng đã gần đến được vị trí của La Phong. Không bao lâu sau, Ba Tháp cũng phát hiện ra nguy hiểm đang tới, thanh âm cô ấy vang lên nói: họ tới rồi. Dứt lời, ánh mắt của Ba Tháp trở nên lo lắng, gương mặt cũng thập phần lo sợ. Rất nhanh, chỉ tích tắc sau, đám người kia cũng tới. Nhìn thấy La Phong cùng đồng đội, bọn họ hàng ngàn tên đã liền lao tới bao vây anh ấy cùng Hồng và Ngao Cốt ở bên trong. Ở vị trí trung tâm, đám người cầm đầu thấy La Phong như vậy, sắc mặt bọn họ bất chợt trở nên dữ tợn. Ngay lập tức, thanh âm bọn chúng liền vang lên. Thế nhưng đúng vào lúc ấy, La Phong đang lặng yên, bất chợt mở hai mắt, sau đó cười nhẹ, thanh âm ẩn chứa nguy hiểm nói: đến đây đi, xin chỉ giáo. Dứt lời, từ dưới mặt đất, Ma Vân Đằng khổng lồ từ tứ phía lập tức phóng lên trời cao, xuyên qua từng tên yếu ớt. Ở vị trí trung tâm, tên cầm đầu chứng kiến cảnh tượng này, hắn ta cảm thấy run sợ, thanh âm lắp bắp sợ hãi nói: trong thời gian ngắn như vậy, sao có thể? Dứt lời, hắn ta hoảng sợ nhìn xung quanh thì thấy đội quân mà hắn dẫn đi từng người cứ thế bị Ma Vân Đằng xuyên qua thân thể trực tiếp bỏ mạng. Cứ thế, nơi đây xảy ra một tràng chiến đấu đẫm máu. Lấy lực lượng mạnh mẽ tới từ Ma Vân Đằng, có không ít người đã phải bỏ mạng. Giờ khắc này đây, đám người kia đã rơi vào hoảng loạn. Một lần nữa, nơi đây bị khói lửa bao trùm, Ma Vân Đằng xuất hiện đã khiến nơi đây người bỏ mạng vô số, cuộc chiến trở nên thảm khốc vô cùng. Cầm cây đại đao của Thiết Nam Hà trong tay, La Phong cũng liền ngưng tụ lực lượng khủng bố lấy mạng từng tên. Có thể nói giờ khắc này đây, đám người kia đã ép La Phong phải trở nên cuồng bạo, công kích cũng không ngừng đánh ra. Rất nhanh, thoáng chốc đội quân của hai thế lực kia đã bị tiêu diệt không ít, cảnh tượng nơi đây trở nên cực kỳ thảm khốc. Đến đây thì hết tập 118 Thôn Vệ Tinh Không. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.